Người Giáp hello anh em. Hôm nay có dịp lại quay lại cái chủ đề xe. Thì hôm nay Phương sẽ nói về cái bộ nhông sinh dĩa ha. Bộ nhông sinh dĩa combo này là rất là nhiều anh em sử dụng hiện tại, và cũng cái combo này tính ra thì cũng rất lâu rồi, nhưng mà tới bây giờ thì nó vẫn chỉ có đổi cái đĩa này thôi nè. Đó, cái đĩa đổi thôi, còn sên nhông thì vẫn chơi như cũ. Thì hôm nay Phương hôm nay là 29 tháng 9 đó, 29 thì 30 thôi, 29 hôm nay 29 tháng 9. Thì đây là mẫu đĩa mới hiện tại ha, mẫu mới nhất CNC, mẫu CNC nè. Đây là Phương đi đĩa CNC nha, 7075 mạ Anox. Phương đi là đĩa size 43. Thì đây đó, Phương mới thay luôn. Thì hôm nay trong cái kênh của Phương thì có một số video cũng nói về nhông sinh dĩa rồi, nhưng mà Phương muốn nói cho mọi người biết là hôm nay là cái mẫu đĩa mới nhất ha. Vào thời điểm hiện tại là ngày 29 tháng 9 thì nó có cái mẫu này. Thì giờ Phương quay cho mọi người coi nha. Nên là mấy anh em nào mà thắc mắc là nên đi nhông sinh dĩa nào thì hợp lý thì Phương nói luôn ha. Thì nhông sinh dĩa này Phương đi đã không tính ra là cũng 4 bộ rồi, 4 combo rồi, cứ 5 bộ. Năm nay Phương đi sớm, lý do là bữa trước Phương cái đợt đó là không có sên 10 ly nên là Phương thay lộn sên 9 ly, nên là chạy nó bị nhão do cái bánh lớn, nên là nó chuyến này Phương thay sớm. Thì sớm thì Tết Phương cũng khỏi thay thôi. Đó, hiện tại Phương chỉ đi cộng sên 10 ly ha. Giờ Phương quay cho mọi người coi nè. Rồi thì đây ha, đây là cái bộ nhông sinh dĩa đây đó, nguyên bộ nhông sinh dĩa mới Phương mới thay đó. Thì đây nè, đây nè là 7075 các bạn thấy không ạ? Đó, 7075 nè. Phương thì đang đi là chỗ nào ta? Đây, Phương đang đi là size 43 ha. Sên thì Phương đang đi là sên 10 ly đó, sên 10 ly này các bạn nhìn đằng sau nhìn tới nè đó ha. Cộng sên 10 ly đó. Phương do là Phương đi bánh bự nên là đi cộng sên 10 ly á, nó kéo nó mới đã ha, nó kéo cái tải của cái bánh nè đó, nó mới đã, chứ còn cộng 9 ly á đi nó bị nhão. Đây còn nhông đây ha, Phương đang đi là nhông 14. Đây nhông 14 các bạn, đúng không ạ? Nè đó, số 14 đó. Và đây là nhông Resto. Đây là nhông Resto nè đó, cái chữ Resto đó đây. Thì với cái combo này thì Phương theo Phương là chạy khá im, nên là các bạn yên tâm ha, yên tâm chạy, cứ không tin thì cứ mua thử mà xài. Nhưng mà tại sao mà Phương có clip này? Tại vì vậy nè, nó có cái điều vậy nè, hôm nay thay thì nó mới lòi ra. Tại vì cứ năm Phương thay một bộ, nên là năm nay nó có cái khác mà Phương không biết. Là cái vụ án này nè, cái sợi sên này nè, cái sợi sên này nha, là Phương không có gọi là không có cắt cái mắt nào hết á. Các bạn thường thay nhông sinh dĩa các bạn thấy không, cái chỗ á, họ cắt họ cắt khoảng 1 khúc vậy nè, đúng không ạ? Đó, nhưng mà với cái bộ này thì không cắt, nó ngộ đó. Thì bên chỗ kia nói là cái bộ này là mẫu mới một năm nay, là nó 122 mắt đó, nên là nó vừa luôn. Thì mới lòi ra cái câu chuyện là vậy. Bữa trước á là Phương đi là cái bát âm, cái bát này bát âm nè đó. Bây giờ các bạn thấy không, đây là nè, hiện tại đây là cái bát zin nè,
bữa trước Phương đi cái bát âm rồi tăng sơn bằng lục giác các kiểu, mà hiện tại là nếu mà Phương đưa cái bát âm vô á thì nó không có vừa, bạn hiểu không ạ? Nó không có vừa cái này, nó thiếu, nên là phải đưa cái bát zin vô. Rồi bữa nào á cái bát âm á, tại vì cái con ốc á, để Phương chèn vô video mọi người coi, cái con ốc titan á nó ngắn, nó ngắn vậy nè, nó ngắn, nó không có đủ, nên là phải xài là bát zin đó ha. Nếu như mà xài bát âm mà con ốc titan bình thường á là không có đủ cho thằng này, nên là bữa nay nó lòi ra cái câu chuyện đó. Hồi xưa là nó 130 mắt, bây giờ nó có 120, 122 á, nên là nó không có đủ, nên là bắt buộc phải xài lại cái này. Nên anh em mua, anh em lưu ý ha, nếu mà chúng ta xài bát zin thì không nói gì, nếu mà xài cái bát bát âm á thì phải lưu ý nha. Coi thử coi cái cốt của mình nó có sát vô trong được không. Nếu nó sát vô trong thì ok. Nếu mà có con ốc các bạn mua mà hên gặp ngay cái đợt ốc dài á thì nó vô sát này nè thì ok nha. Còn nếu mà nó lửng ở ngoài đây nè là không được nha các bạn ha. Cái đó là điều lưu ý cho cái đợt mà mình thấy là cái đợt mà sơn DAD 10 ly nè. Còn đối với cộng 9 ly thì bình thường nha các bạn. Đối với cộng 9 ly là không có vấn đề gì xảy ra nè. 9 ly thì các bạn vẫn gắn cái bát tăng sơn bình thường, cái bát âm rồi ngắn cũng được, nó vẫn có dài cho mình để đủ. Nhưng mà cái riêng mà cái loại 10 ly nè là không được ha. Đó, đây nha, các bạn thấy không, quay bánh vẫn rất nhẹ nè, thấy không ạ? Nè, Phương quay một nè, sơn 10 ly mà Phương quay rất nhẹ. Do là mới thay nên là Phương chưa có xịt dưỡng đó, Phương chưa có xịt dưỡng gì hết á, do nó vẫn còn. Thì chạy 1-2 bữa thì Phương rửa cái sợi sơn cho nó sạch, cái rồi Phương xịt dưỡng đó. Thì cái mẫu này á, không hẳn là mới nhất, tại nó cũng ra cũng ít lâu rồi, nhưng mà hiện tại tới thời điểm bây giờ thì nó vẫn chưa có mẫu mới, hiện tại nó vẫn có mẫu này thôi nha các bạn. Đó, vẫn đẹp ha. Này CNC mạ inox ha, rất cứng. Các bạn mua các bạn cứ bấm nạ inox vô, nó cứng ha, nó cứng, xài cho nó đã, nhìn cho nó đẹp. Đó, Phương thì cứ năm là Phương thay bộ đó. Rồi video của Phương là hôm nay mục đích là vậy thôi. Do nó có cái trường hợp đó nên là Phương cũng muốn nói cho mọi người biết, nên là để lưu ý trong khi mà thay cái cộng sơn 10 ly này. Rồi video của Phương là đến đây kết thúc. Hy vọng anh em nào xem mà cảm thấy thích thì hãy cho Phương một lượt đăng ký kênh, được thì like và share bài cho mọi người cùng biết nhé. Rồi cảm ơn mọi người rất nhiều, bye bye.